còn kính mừng ca ngợi Cha Thánh Giuse. Người là Cha Thánh yêu thương giàu lòng nhân hậu, danh người dạng người tỏa lan đến khắp năm châu, hương thơm thánh thiện tỏa bay đi khắp hoàn cầu. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, gương nhân hậu cần lao khiêm nhường công chính khiết chính. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, xin dâng lời ngợi ca ca mừng công đức cao đầy. Chúng con kính mừng ca ngợi Cha Thánh Giuse, người được Thiên Chúa yêu thương trọn gọi giữa đời, dâng lời cảm tạ hồng ân Chúa đã thương ban, muôn muôn thế hệ ngợi khen Thiên Chúa uy linh. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, gương nhân hậu cần lao khiêm nhường công chính khiết chính. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, xin dâng lời ngợi ca ca mừng công đức cao đầy. Kính mừng ca ngợi Cha Thánh Giuse, đời đời vinh phúc bên ngai tòa của Chúa Trời. Xin người rủ tình nguyện thương ghé mắt trông nom, đến các gia đình nguyện xin nâng đỡ phụ trì. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, gương nhân hậu cần lao khiêm nhường công chính khiết chính. Xin dâng lời ngợi ca mừng Cha Thánh Giuse, xin dâng lời ngợi ca ca mừng công đức cao đầy. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, gương khiêm nhường cần lao nhân hậu công chính khiết chính. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng Cha Thánh Giuse, xin dâng lời ngợi ca ca mừng công đức cao đầy. Xin dâng lời ngợi ca ca mừng cao đầy. Tuần cửu nhật khấn thánh cả Giuse ngày thứ nhất. Thánh Giuse bạn trăm năm Đức Trinh Nữ Maria. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Bài trích sách Sáng Thế. Thiên Chúa phán, chúng ta hãy làm ra con người theo hình ảnh chúng ta, giống như chúng ta, để con người làm bá chủ cá biển, chim trời, gia súc, dã thú, tất cả mặt đất và mọi giống vật bò dưới đất. Thiên Chúa sáng tạo con người theo hình ảnh mình. Thiên Chúa sáng tạo con người theo hình ảnh Thiên Chúa. Thiên Chúa sáng tạo con người có nam, có nữ. Lời cầu. Thiên Chúa sáng tạo con người theo hình ảnh mình. Thiên Chúa sáng tạo con người theo hình ảnh Thiên Chúa. Nhờ lời Thánh Giuse chuyên cầu, xin cho chúng con luôn vững tin rằng
con người được sáng tạo theo hình ảnh Thiên Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Thiên Chúa thấy mọi sự người đã làm ra quả là rất tốt đẹp. Nhờ lời Thánh Giuse chuyển cầu, xin cho chúng con biết nhận ra vẻ đẹp của người sống theo đường lối Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Thế là trời đất cùng với mọi thành phần đã hoàn tất. Nhờ lời Thánh Giuse chuyển cầu, xin cho chúng con luôn sáng tin rằng đi theo Chúa thì mọi việc sẽ được hoàn tất tốt đẹp. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Ngày thứ bảy, Thiên Chúa nghỉ ngơi. Nhờ lời Thánh Giuse chuyển cầu, xin cho chúng con vững tin rằng đi theo Chúa sẽ đến lúc được nghỉ ngơi trong Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Thiên Chúa ban phúc lành cho ngày thứ bảy và thánh hóa ngày đó. Nhờ lời Thánh Giuse chuyển cầu, xin cho chúng con cũng đường Chúa chung lành như đã chung lành cho Thánh Giuse. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Kinh cầu ông Thánh Giuse. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhận lời chúng con. Đứng Chúa Cha ngự trên trời là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đứng Chúa con chuộc tội cứu thế là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đứng Chúa Thánh Thần là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đứng Chúa Trời. Thương xót chúng con. Lân Thánh Đức Bà Maria. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng sang trọng bởi dòng David. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là sự sáng các thánh tổ tông. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là bản đứng mẹ Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng thanh sạch gìn giữ Đấng nữ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng dưỡng nuôi con Đấng Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng ân cần gìn giữ Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng cai quản thánh giá thân xưa. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse gồm no mọi nhân đức. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse cường thanh cường tình. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse cường khôn cường ngoan. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là Đấng vững vàng mạnh mẽ. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse chịu lụy mọi đàn. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse rất ngày chính thần thà. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là gương nhân đương nhịn nhục. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse yêu chuộng sự khó khăn. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là gương tốt lành cho các kẻ làm thờ phải soi. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là mẫu mực sáng láng về cánh ăn nên ở trong nhà. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse gìn giữ các kẻ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là như cột trụ cho kẻ bệnh tật được
đường cày trông. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là quan thầy phù hộ kẻ mong sinh thì. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse càng ma quỷ kinh khiêm. Cầu cho chúng con. Ông Thánh Giuse là đấng bảo hộ cả và hội thánh. Cầu cho chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế. Chúa tha tội chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế. Chúa nhậm lời chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế. Chúa thương son chúng con. Chúa đã đặt ông Thánh Giuse làm chủ nhà Chúa. Cùng cai quản gia nghiêm Chúa. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Giêsu bởi lòng thương vô cùng đã chọn lấy ông Thánh Giuse làm bạn cùng dân thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Chúng con kính chuộng ông Thánh Giuse là quan thầy phù hộ cho chúng con ở dưới đất. Thì xin Chúa ban cho chúng con được đáng ăn mày quyền thế người cầu bầu cho chúng con ở trên trời. Amen. Kinh khấn ông Thánh Giuse bảo trợ những vụ khó khăn. Lạy Thánh Giuse, xưa nay không ai kêu cầu Cha mà vô hiệu. Cha có thần thế trước mặt Đức Chúa Trời, đến nỗi người ta có thể nói rằng trên trời Thánh Giuse truyền lệnh hơn là van xin. Lạy Cha hiền, xin cầu bầu cùng Chúa Giêsu cho chúng con. Khi ở thế gian này, Cha đã từng là Cha nuôi và là vì bảo hộ trung thành của Chúa Con Chi Thánh. Nay xin Cha bảo chữa cho chúng con bên tòa Chúa. Chúng con trao phó nơi Cha vụ khó khăn này. Xin Cha giải gỡ giúp chúng con để thêm một vinh quang mới vào bao nhiêu vinh quang sẵn có của Cha. Lạy Thánh Giuse nhân từ, chúng con tin tưởng. Vâng, chúng con tin tưởng Cha có thể chấp nhận lời nguyện của chúng con và giải thoát chúng con khỏi những khổ cực ưu sầu mà chúng con đang gặp phải. Hơn nữa, chúng con vững lòng trông cậy Cha không bỏ qua điều gì giúp mình cho những người sầu khổ kêu cầu Cha. Chúng con xâm mình dưới chân Cha, tha thiết nài xin Cha đoái thương đến những than van không lòng của chúng con. Xin Cha lấy tình thương như áo choàng che phủ chúng con và chúc lành cho chúng con. Amen. Giuse danh Ngài là Cha công chính, xưa là bạn đứng nữ chính, nay hiến vinh trên nơi thiên đình. Giuse xin Ngài làm Cha con cái, xin Ngài ngày tháng dẫn đưa hộ phù cho các gia đình. Giuse xin Ngài dù thương chúng con, ban Đức Chúa Trời sai Thánh Thiên Thần truyền tin cho dân thánh Đức Bà Maria. Và dân thánh Đức Bà chịu thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kinh mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Hỡi Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta Đức Chúa Trời. Tôi xin vâng như lời Thánh Thiên Thần truyền. Kinh mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà.
Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn xuống trong linh hồn chúng con, là kẻ đã nhờ lời thánh thiên thần truyền mà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người. Thì xin vì công ơn con Chúa chịu nan chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển, cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.